Xin chào các bạn đã đến với video của mình. Trong video hôm nay, mình và các bạn sẽ tìm hiểu giao diện và một số thao tác cơ bản trong phần mềm Blender trong series Blender cho người mới bắt đầu. Thì đầu tiên là về phần cài đặt thì bạn có thể tìm kiếm trên Google bằng cách gõ dòng khóa blender.org/download -x -4 ấn Enter và nó sẽ đến cái trang mà bạn cần. Sau đó là bạn có thể download về và cài đặt. Sau khi tải về và cài đặt xong thì bạn sẽ thấy cái biểu tượng này ngoài màn hình. Bạn ấn đúp vào nó và bắt đầu khởi động phần mềm. Tiên mình đi vào cái giao diện của phần mềm Blender 4.5 này. Thì đây là cái giao diện ban đầu của Blender. Thì nó sẽ có một số cái lựa chọn cho mình. Thì mình quan tâm cái đầu tiên là cái dự án mặc định. Đấy. Có cái hay ở cái phần mềm này là mình sẽ có thể đổi rất là nhiều ngôn ngữ, trong đó là có tiếng Việt. Đấy, đối với nhiều người mà tiếng Anh cũng không quá tốt thì mình cũng có thể là chuyển sang tiếng Việt để dễ dàng học tập và thao tác. Bạn hãy giúp mình thao tác giúp mình để cài đặt và chuyển đổi sang ngôn ngữ tiếng Việt nhé. Và vừa rồi nếu mình có thao tác quá nhanh thì bạn cũng đừng lo. Bạn cũng có thể truy cập nhanh vào cài đặt bằng cách ấn phím Ctrl cộng với cả phím phẩy, phím ở góc tay phải, bàn phím nhỏ ấy. Rồi sau khi cài đặt xong thì mình sẽ khởi động lại một chút nhé. Và rồi bây giờ giao diện nó chuyển sang tiếng Việt, bạn chọn chung chung. Thì đây là giao diện làm việc của Blender. Vùng to nhất này thì là cái vùng 3D View thì mình sẽ nhìn, tạo và chỉnh sửa đối tượng. Đấy. Thì cái phần bên phải này nó sẽ hiển thị những thông tin về đối tượng, ví dụ như camera này, vô lập phương và đèn là những cái mà nó hiện ra ở 3D View. Sau này bạn tạo ra thì nó cũng đều ở đây. Phần phía dưới này là các công cụ khác và bảng thông số của nó. Khi làm việc với các đối tượng thì mình có thể thay đổi các thông số ở đây cho nó phù hợp với cả cái yêu cầu của mình. Đấy. Còn cái phần phía dưới bên này thì là cái phần timeline, thì sau này ví dụ bạn có tạo chuyển động hay gì bạn có thể xem ở đây. Quay về cái phần 3D view này. Đấy, thì nó sẽ có các cái đối tượng ở đây, vô lập phương này, đèn này, camera này. Đấy. Như vợ mình nói thì các cái đối tượng này nó sẽ hiện lên ở cái bảng bên này. Đấy, mình chọn vào cái nào thì nó sẽ sáng lên và mình sẽ xóa không cần thiết đi để bắt đầu vào bài học hôm nay nhé. Thì bài hôm nay thì mình sẽ học những cái cơ bản, thì mình sẽ giữ lại khối lập phương này và thao tác với nó. Thì bây giờ trên màn hình thì bạn sẽ quan sát thấy có một đường màu đỏ, thì đường này nó sẽ tượng trưng cho trục X, và đường màu xanh này nó sẽ tượng trưng cho trục Y. Thì nó cũng có thể hiện ở bên góc phải bên trên này. Bạn có thể thử chọn giữ vào nó và xoay để xem, để quan sát xem là cái thay đổi của nó như thế nào nhé. Rồi bạn để ý ở giữa này nó sẽ có một cái tâm màu cam và một cái tâm to hơn màu đỏ đỏ đấy. Tâm màu cam thì là tượng trưng cho tâm của hình học, tâm màu đỏ thì là tượng trưng cho tâm của con chó 3D. Tâm màu cam này nó sẽ thể hiện cái vị trí của đối tượng. Sau này sẽ xác định cái điểm xoay, điểm phóng to thu nhỏ, điểm tham chiếu, đối xứng và nhiều hơn nữa. Còn con chó 3D thì nó là một điểm tham chiếu tạm thời và là điểm đặt khi bạn thêm đối tượng mới. Rồi, tiếp theo ta sẽ tìm hiểu phần phóng to và thu nhỏ khung cảnh. Thì rất đơn giản, thì bạn nắn chuột giữa lên thì là phóng to. Còn nếu bạn muốn thu nhỏ thì bạn nắn chuột giữa ngược lại. Đấy, lại một lần nữa nhé. Thì phóng to thì bạn sẽ nắn chuột giữa lên, và thu nhỏ thì bạn sẽ nắn chuột giữa quay về. Hoặc là mình cũng có thể phóng to bằng cách là mình chọn cái vật thể mà mình cần phóng to và ấn cái phím chấm ở góc bên phải bàn phím, cái phím ở cái bàn phím nhỏ đấy. Kết quả thì nó sẽ phóng to ngay lập tức như ở trên màn hình của mình. Rồi mình sẽ ấn chuột phải để cho nó thu nhỏ lại. Ok, rồi bây giờ mình sẽ học cách để xoay khung nhìn.
Thì để xoay khung nhìn thì bạn sẽ giữ chuột giữa và xoay. Đấy. Xoay đến khi nào mà mình cảm thấy ổn rồi thì mình sẽ dừng lại để quan sát. Và nếu bạn muốn di chuyển khung nhìn thì bạn sẽ giữ nguyên phím Shift và giữ chuột giữa, bạn di chuyển thôi. Đấy, khi nào mà chụp được cái góc mà bạn ưng ý thì bạn dừng lại. Ok, thì bây giờ ta sẽ luyện tập một chút. Đấy, xoay. Đấy, bạn xoay theo hướng là bạn nhìn cảm thấy ok thì bạn dừng. Phóng to này, thu nhỏ này. Đấy. Hay là gì? Xoay. Di chuyển không nhìn. Đấy. Phóng to thu nhỏ. Đấy, luyện tập một vài lần để cho nó quen. Rồi, tiếp đến thì ta sẽ học cách di chuyển vật thể. Thì đối tượng di chuyển của mình thì vẫn là cái hình khối lập phương này. Di chuyển vật thể thì ta cũng có thể chọn ở bên góc trái màn hình. Sau đó là bạn quay về vật thể cần di chuyển và mình di chuyển. Khi di chuyển thì bạn thấy có cái mũi tên thì màu xanh này, màu đỏ này và màu lam thì bạn di chuyển theo hướng nào thì bạn chỉ cần giữ cái mũi tên như thế và mình di chuyển thôi. Và sau khi mà di chuyển đến cái vị trí mà bạn cần thì bạn sẽ ấn chuột trái để xác nhận cái vị trí đó. Và nếu bạn muốn di chuyển tự do thì bạn cứ ấn vào trung tâm của cái vật thể đấy xong bạn di chuyển. Cái này thì bạn luyện tập một vài lần để cho nó quen. Đấy. Còn cái bảng tọa độ ở bên phải này thì mình cũng có thể điều chỉnh tọa độ ở đây. Bạn nhập cái thông số vào đây thì nó sẽ di chuyển đến cái vị trí mà theo đúng cái thông số mà bạn nhập. Rồi, bây giờ quay lại chế độ ban đầu và mình sẽ học cái thao tác mới. Di chuyển con chuột đến vị trí này và ấn vào nó. Ok. Rồi, giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách di chuyển bằng phím tắt. Đấy. Thì để di chuyển bằng phím tắt thì bạn ấn phím G và chọn đối tượng xong di chuyển. Nhưng mà theo phương cố định thì bạn sẽ ấn thêm phím theo phương đấy. Ví dụ X thì theo trục X, Y theo trục Y và phím Z theo chiều Z. Tất nhiên là chọn xong, di chuyển xong thì bạn phải ấn chuột trái để xác nhận cái vị trí mà bạn muốn di chuyển đến. Ví dụ nếu mà mình muốn di chuyển trên mặt phẳng nào đó thì mình sẽ khóa trục còn lại bằng cách là mình sẽ ấn tổ phím Shift cộng với cả Z. Ví dụ mình di chuyển trên trục X, Y. Rồi, giờ ta sẽ luyện tập lại một chút. Chọn G để di chuyển này và nhớ khóa trục để kiểm soát dễ hơn. Cuối cùng phải ấn chuột trái để xác nhận vị trí. Tiếp đến là mình sẽ học đến thao tác xoay. Thì cái công cụ này nó sẽ nằm ở ngay dưới cái công cụ di chuyển. Bạn ấn và chọn nó. Sau khi chọn xong sẽ thấy quả cầu 3 màu ở tâm của vật thể. Bạn muốn xoay theo hướng nào thì mình chọn, giữ chuột trái và xoay. Các màu sắc tương ứng của nó thì là màu đỏ thì là trục X, màu xanh lá cây thì là trục Y và màu xanh lam thì là trục Z. Thì mình sẽ thử thao tác và cảm nhận. Và rồi, thao tác xoay thì mình cũng có thể kích hoạt bằng phím tắt R. Sau khi bạn ấn R thì bạn sẽ di chuyển chuột để xoay. Và tương tự với cả di chuyển thì mình cũng có thể khóa trục bằng cách sau khi mình chọn R, mình sẽ ấn X, Y hoặc là Z. Đấy. Bạn có thể tự khám phá nhé. Cơ chế của nó thì cũng tương tự như di chuyển mà thôi. Hay là mình muốn xoay theo mặt phẳng thì cũng thế.
Đấy, mình sẽ khóa cái trục còn lại thì nó sẽ xoay theo cái mặt phẳng. Ví dụ mình khóa trục Z thì mình sẽ ấn Shift Z. Tất nhiên là bạn phải ấn phím R trước thì nó mới xoay được. Và muốn hủy thì ấn nút ESC. Bạn hãy thử vài lần với thao tác xoay này nhé. Rồi, tiếp đến mình sẽ học cách thay đổi kích thước của vật thể. Cái thay đổi kích thước thì nó lại nằm ngay dưới cái xoay. Bạn chỉ cần ấn vào và kích hoạt nó. Thì cái cách dùng thì nó cũng tương tự như hai cái trước thôi. Bạn thử dùng và thử thao tác theo cái suy nghĩ của mình nhé. Ngoài ra bạn cũng có thể kích hoạt cái chế độ thay đổi kích thước của vật thể bằng cách ấn phím tắt S. Tương tự thì mình sau khi ấn S, ấn X thì nó sẽ thay đổi kích thước theo trục X, hoặc là ấn Y thì nó sẽ thay đổi kích thước theo trục Y. Sau khi mà đạt kích thước mà bạn mong muốn thì bạn sẽ ấn chuột trái để xác nhận. Và nếu bạn muốn thay đổi kích thước theo mặt phẳng thì bạn xem là mình nên làm như thế nào nhỉ? Đúng rồi, sau khi mình ấn S thì mình sẽ ấn tổ hợp phím Shift X, Shift Y hoặc Shift Z để khóa các trục ấy lại. Hoặc là sau khi mình chọn vật thể thì mình cũng có thể ấn phím N để xem thông số của vật thể. Và bạn cũng có thể thay đổi các kích thước ở đây theo cái ý của mình. Hoặc là mình cũng có thể thay đổi vị trí ở đây. Ví dụ mình đổi vị trí theo trục Z thì mình nhập cái số liệu vào đây thì nó sẽ di chuyển. Rồi, mình thử thao tác lại các cái vừa mình học một tí. Xoay xoay này, hay là di chuyển này. Đó. Rồi, và mình xin phép kết thúc bài học ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.